nắng mưa không biết đường chạy vào nhà. Thế làm gì đấy, nắng nôi không vào nhà ở đây làm gì? Nắng nôi mà được chạy vào nhà. Đang chuẩn bị test flycam để gửi cho khách đây này. Đâu, flycam đâu? Kia. À, flycam đây à? Mini 2SE. Thế à? Cuối cùng của đợt này đã có khách cho rồi nha mọi người nha. Bây giờ đang test flycam để gửi khách đây.